Đấy, anh chị đảo cho đến khi mà cái nước nó rút hết vào trong cái thịt nó khô ráo rồi thì chúng ta sẽ cho ra để sấy ha. Mến chào anh chị và các bạn. Món khô heo cháy tỏi thơm ngon, mặn ngọt đậm đà, rất là hấp dẫn luôn á. Rất là hấp dẫn cho những cái tín đồ thích ăn vặt đây. Để làm món này thì em dùng 1 kg thịt. Đến chỗ cô bán thịt á, anh chị nói là mua cái thịt sớ dài để làm khô heo cháy tỏi hoặc để làm chả bông là họ sẽ biết. Đây là cái sớ nó nằm dài như này nè, để mình xé ra cái cọng nó dài thì nó mới ngon, nó hấp dẫn. Em dùng 2 lít nước để luộc thịt, kèm thêm là 1,5 muỗng cà phê muối 7 gram. Và em cho vào đây 50 gram gừng. Anh chị chẻ đôi củ gừng này ra và đập dập. Cùng với lại 2 nhánh sả. Sả cũng đập dập luôn dùm em. Thịt thì em để nguyên miếng to như này cho vào đây luộc luôn. Anh chị luộc dùm em 30 phút kể từ khi nước sôi bùng trở lại. Đó, tính từ khi nó sôi bùng như thế này là 30 phút. Thỉnh thoảng anh chị chở cái miếng thịt lớn này nha. Cái miếng thịt này nó nhỏ hơn á thì anh chị luộc khoảng cỡ 20-25 phút gì đó để anh chị vớt ra, mình kiểm tra xem nó đã chín hay chưa. Tại vì nó nhỏ thì nó sẽ nhanh chín. Đấy, cái miếng thịt lớn này thì em luộc đã được 30 phút rồi nè. Và để muốn biết là nó đã chín hay chưa thì anh chị thử coi nó đó, cái nước nó màu hồng nhẹ này, chín rồi nè. Nếu mà thấy cái nước nó còn đỏ thì anh chị tiếp tục luộc nha. Thịt để đông lạnh thì mình phải luộc kỹ nha. Anh chị ngâm cái miếng thịt này ở trong này cho em 10 phút rồi chúng ta sẽ vớt ra. Thì đây là cái cây chanh Thái, và người ta còn có một cái tên gọi khác nữa là cái cây trúc. Cái lá nó giống như cái số 8 á, và nó rất là thơm. Khi mình dùng cái lá này để mà làm khô gà lá chanh thì nó thơm hơn là cái lá chanh bình thường của mình ha. Ở trong video tiếp theo em sẽ chia sẻ đến anh chị và các bạn cách làm khô gà lá chanh. Giờ mình vớt ra và mình cho vào trong cái thau nước lạnh ha. Đấy, miếng thịt anh chị ngâm khoảng 5-10 phút thôi, nó bớt nóng rồi thì mình làm luôn cho nó dễ. Nó đang nóng làm nó dễ hơn. Cái miếng này nó dài quá em sẽ cắt ra làm 2 ha. Và nếu như để như này xé cũng được, nhưng mà muốn dễ hơn thì anh chị dành cho nó mềm mềm mình xé cho nó dễ. Khi mà mình xé có cái mỡ cái gì thì anh chị bỏ ra luôn nha. Mỡ và gân thì bỏ ra hết dùm em. Xé đều đều sợi dùm em thì khi mình sấy nó sẽ dễ khô và nó khô đều nhau á, chứ không mà miếng to miếng nhỏ thì nó lại miếng khô miếng chưa khô ha. Đây, cái miếng thịt mình luộc nó vừa mới đến á, màu nó hơi hồng hồng nè, này ăn nó sẽ ngon, nó ngọt thịt. Luộc chín quá thì thịt sẽ bị khô. Vâng, em đã xé xong 1 kg thịt heo rồi này anh chị. Anh chị xé ra như thế này cho em nha. Mình xé nó vừa vừa nhỏ thôi thì tại vì cái thịt heo cái sớ nó dày á, to ăn nó cứng lắm. Trong quá trình mà xé nó sẽ lộ ra những cái mỡ, những cái gân là anh chị bỏ hết giùm em ha. Với 1 kg thịt thì em dùng ở đây là 2 muỗng canh dầu ăn. Dùng ít dầu thôi nha anh chị, bởi vì nếu mà dầu nhiều quá thì nó sẽ không có khô được cái khô á. Chảo nóng rồi, em cho vào đây 2 muỗng canh dầu, 2 muỗng canh tỏi băm, rồi cho tỏi nó vàng vàng nhẹ như này là anh chị cho những cái ớt bột vô nha. 2 muỗng cà phê ớt bột, cái này ớt bột của mình nha. 3 gram ngũ vị hương, 3 gram bột màu điều. Cái này là cái hột điều mà người ta xay ra thành bột đó anh chị, cho vào cho cái màu nó đẹp. Khi mà cho bột ngũ vị hương với lại bột màu điều với ớt vô thì anh chị tắt bếp luôn đi, tắt bếp luôn đi rồi chúng ta đảo thôi nó cháy á.
Xào thơm lên rồi thì bây giờ chúng ta sẽ nêm gia vị vô nè. Em dùng ở đây là 10 gram hạt nêm. Dùng cờ no anh chị nha, nếu mà anh chị có bột nêm gà thì chúng ta cho vào nó sẽ ngon hơn. 10 gram muối bọt. 20 gram dầu hào. Và 5 gram bột ngọt. 120 gram đường cát. Bây giờ thì bật lửa lên và để lửa nhỏ thôi anh chị nhé. Anh chị lấy khoảng 2 phần chén cái nước luộc thịt hồi nãy á, cho vào trong cái chảo này cho nó tan gia vị, tan đường, tan muối. Giờ thì anh chị để lửa lớn lên nè. Sau khi cho nước vô mình cho lửa lớn lên để cho nó sôi, nó tan gia vị. Khi mình xào cái hỗn hợp này lúc đầu để lửa cho nó sôi lên thôi, rồi giờ nó sệt sệt thì anh chị giảm lửa nhỏ nhất đi ha. Và bây giờ chúng ta sẽ cho cái thịt vào trong này, đảo lên cho nó thấm vào trong thịt. Cho thịt vào rồi thì tăng lửa lại nè. Sau khi trộn đều lên thì lại giảm lửa đi ha. Giảm lửa đừng cho nó cháy đó. Đấy, bây giờ anh chị thấy là cái thịt nó lại ra nước nè. Bởi vì mình luộc nó vừa mới chín đến hồng hồng, cho nên bây giờ mình xào nóng lên nó lại ra nước cùng với lại cái hỗn hợp gia vị á. Thì bây giờ nó đang có nước ở trong này, anh chị sẽ xào cho nó thấm, nó rút hết vào trong miếng thịt ha. Để nó khô thì chúng ta mới đưa đi sấy. Đấy, anh chị đảo cho đến khi mà cái nước nó rút hết vào trong cái thịt, nó khô ráo rồi thì chúng ta sẽ cho ra để sấy ha. Thì như anh chị nhìn thấy nè, bây giờ cái chảo nó khô rồi nè, nó rút hẳn vào trong cái miếng thịt hết rồi á. Thơm lắm luôn nè. Đó, anh chị cho ra cái khay và chúng ta dàn đều ra cho nó mỏng đều ra rồi đem đi sấy ha. Anh chị không có lò sấy thì có thể dùng lò chiên không dầu để mà sấy cũng được, nhưng mà xét nhiệt thấp nhất nha. Và anh chị phải thường xuyên đảo, nếu không nó sẽ bị cháy. Vâng, thưa anh chị, đây là cái lò nướng của em. Nó có dung tích là 80 lít. Thì cái nhiệt độ thấp nhất của nó là 100 độ nè. Mà cái nướng sấy cái khô này thì nhiệt độ trung bình là 60 đến 80 độ thôi. Thì nếu mà anh chị có cái lò 60 80 độ thì mình chỉnh cái nhiệt độ đó mình để mình sấy ha. Thì em đã làm nóng lò trước rồi đó, anh chị làm nóng lò trước thì chúng ta mới cho vô ha. Và do cái nhiệt độ nó thấp nhất là 100 độ cho nên em phải để hé cái cửa lò nè. Hé một chút thôi nha anh chị. Đây là cái nhiệt độ của lò là nướng của em nè, thấp nhất là 100 độ. Và quạt thì đảo chiều trên dưới. Thời gian thì em chỉnh phút luôn là 60 phút. Thì khi nào mà nó hết thì mình lại chỉnh tiếp. Cái này sấy trung bình khoảng có 4 tiếng anh chị ha. 200 gram tỏi anh chị bào mỏng và đem rửa sơ đi ha. Sau khi bào mỏng rửa sơ rồi thì anh chị để ráo hoặc là đem phơi nắng cho nó ráo nước thôi. Rồi chúng ta sẽ chiên lên.
Bây giờ chảo dầu nóng rồi, em cho tỏi vô chiên lên này. Để lửa lớn ha, mình ra để lửa nhỏ là nó sẽ bị thấm dầu. Anh chị chiên đến khi mà thấy nó vàng nhẹ như này thì mình sẽ đưa ra ngoài và chế nó ra ha. Đi làm cái này phải chuẩn bị sẵn đồ để mà mình đổ ra. Đảo đều để cho nó róc dầu xuống nè, nó nguội bớt. Lát nữa nó nguội rồi nó giòn rụm luôn ha, ngon lắm. Em sấy xong tua thứ 3 rồi là 3 tiếng rồi đó. Thì lúc này em thấy nó cũng khô được rồi nè. Cái này thì cũng tùy theo anh chị thích ăn giòn hay là ăn cho nó dẻo dẻo, mình canh thời gian thôi. Lúc này em sẽ đưa ra và cho tỏi chiên vô. Tỏi hồi nãy phi nè, anh chị cho vào đây. Trộn đều lên rồi thì bây giờ anh chị đem đi sấy thêm 20 phút nữa. Cái cọng khô nó khô hẳn rồi nè, nó khô cong luôn á. Đó là hấp dẫn luôn. Nè, nhìn ngon chưa nè. Em thấy khô như vậy là được rồi, thời gian mình sấy như vậy là hết hơn 3 tiếng ha. 3 tua là hơn 3 tiếng á. Thì cũng tùy theo anh chị xào ở trên chảo nó mức độ khô nó như thế nào. Thì sấy nó trung bình khoảng cỡ 4 tiếng là được. Mà cũng tùy cái lò nữa anh chị nha. Như cọng nhỏ này là giờ nó giòn luôn này nè. Em thấy cái vị nó quá trời ngon luôn á. Mặn ngọt nó dung hòa vừa phải và nó thơm thơm của tỏi nè. Ăn y chang như khô bò luôn, không có khác tí nào. Đấy, cái món khô heo cháy tỏi em đã chia sẻ đến anh chị và các bạn. Chúc cho anh chị và các bạn thực hiện thành công nha. Rất cảm ơn anh chị và các bạn đã yêu mến và luôn theo dõi kênh YouTube Món Ngon Mẹ Nấu. Xin chào và hẹn gặp lại anh chị và các bạn trong những video lần sau.